Thưa quý vị, khả năng của bạn không mang đến 80 bức tranh này để triển lãm. Và không ạ, khả năng của bạn cũng không phải là vẽ đơn giản như vậy. Siêu trí tuệ là phải dùng não. Vậy thì khả năng là gì? Thử thách khôi phục mảnh vỡ. Trên sân khấu có 80 bức tranh khổ A4 được vẽ bằng những nét rối độc đáo và hoàn toàn không giống nhau. Cắt mỗi bức tranh theo tỷ lệ 3x3cm sẽ tạo ra 5.040 mảnh ghép riêng biệt. Người khiêu chiến có thời gian quan sát và ghi nhớ. Sau đó, giám khảo sẽ tùy chọn 3 mảnh ghép bất kỳ từ 3 bức tranh. Người khiêu chiến phải quan sát, căn cứ vào thông tin trên mảnh ghép đó và điền đúng vào vị trí của bức tranh ban đầu. Đúng vị trí 2/3 bức tranh. Thử thách thành công. Tôi mời quý vị đánh giá độ khó ạ. Đến tiếp cận với những bức tranh của bạn ấy và nhìn những cái mảnh cắt nhỏ ra này, tôi phải nói rằng cái này là rất khó. Nó khó hơn là nhận biết những cái bức tranh có màu, tìm ra cái sự khác biệt nó dễ hơn những cái bức tranh hoàn toàn là đen trắng. Xin mời giám khảo Tóc Tiên. Với những cái gì mà bạn Tùng hay là anh Trấn Thành chia sẻ về cái thử thách thì đối với em là cực kỳ khó luôn. Phải so sánh với những mặt bằng chung của tất cả các thí sinh. 4 là hợp lý nhất cho trường hợp của bạn. Và chị Hồng Vân. Đứng trên cương vị của một người thưởng thức cái bức tranh sau khi nó hoàn thành rồi, thì với tôi thì tôi thấy thôi cái này quá khó. Nếu như nó là một bức tranh lập thể bình thường và có màu sắc thì có thể cái đó là chưa khó bằng cái này. Cái này nó là những cái nét chì y chang như nhau, nó rối rắm y chang như nhau. 5. Xin mời anh Sâm. Nếu tôi cho là tôi sẽ cho 5. Không, là bởi vì bản thân bạn Sơn Tùng ở đây đã có cái tài trí nhớ của bạn ấy khác thường rồi, chứ không bình thường như chúng ta. Và chính vì thế bạn xuất hiện tại trong chương trình của chúng ta, Siêu trí tuệ Việt Nam. Và tôi nghĩ rằng điểm 4 là hợp lý. Tôi nói ví dụ nha, nếu như quý vị lấy một cái ô ở đây mà phóng to lên ngay cái phần má đó, nó không có cái gì ngoài một mớ lông, nó không liên quan gì nhau, không có một cái liên kết gì hết. Tôi cũng nghĩ giống như là Thành á. Tại vì hồi nãy tôi lên tôi nhìn thì tôi thấy là giữa hai cái khoảng trống đó của hai cái bức hình á, thì tôi tưởng tượng nếu như tôi lấy một trong hai khoảng trống đó thì nó cũng giống như nhau vậy đó, chứ nó không có khác gì hết trơn. Thêm một phần nữa, bạn này bạn có 2 trong 1. Tại vì cái tranh của bạn bản thân bạn đã vẽ quá đẹp rồi, nó rắc rối nhưng mà rất là độc lạ. Rồi bây giờ bạn lại còn thêm cái vụ mà cái đầu của bạn mà bạn có thể làm nhớ liền 80 nhớ bước liền như vậy thì cái đó là đúng là quá siêu. Thành ra là tôi quyết định cho 5 điểm là vì lý do đó. Chị Hồng Vân chị cho 5 vì chị vừa mới nói là 2 trong 1. Nhưng chính cái 2 trong 1 lại khiến tôi cho 4. Chứ nếu 1 trong 2 hoặc 1 trong 1 thì tôi sẽ không ngần ngại gì. Bởi vì tôi nghĩ rằng là đây là sản phẩm của bạn ấy. Bạn là người vẽ cũng như là một nhạc sĩ mà sáng tác cái bản nhạc của riêng mình ấy, thì với người khác rất là khó, nhưng với những người nhạc sĩ đấy thì chưa chắc đã khó. Nếu như cho nó 5 ấy thì nó phải là một cái gì đấy nó rất là đặc biệt, cực kỳ khó. Thì với bạn Sơn Tùng ấy có một chút gì đó nó giảm cái độ khó so với là bạn ấy hoàn toàn nhận một cái bức tranh khác. Cho em hỏi bạn này một tí là bức tranh mà em vẽ từ trước tới giờ là khoảng bao nhiêu bức rồi? Dạ là nếu mà tính từ thời điểm em bắt đầu vẽ cái thể loại này á, con số khoảng là 400. Còn cái này là em mới vẽ cho chương trình thôi đúng không? Dạ, cái này là do em biết tới chương trình được 1 tháng á. Lúc đó thì em chỉ còn có 10 mấy bước thôi, nên là em dành thời gian rất là nhiều để hoàn thành những bức tranh này. Anh nói thiệt là em vẽ xong em có nhớ không? Thật ra thì em cũng ghi nhớ được một phần, nhưng mà nhiều khi nhìn lại thì nó cũng như nhau cả. Nhưng mà cái điều mà tôi cũng muốn lưu ý các vị giám khảo ở đây là chúng ta nhìn mọi thứ đấy là chúng ta thường là tư duy tổng thể. Cái thử thách của bạn ấy là chúng ta chỉ lấy một mẩu ở trong cái tổng thể đó ra thôi, cái độ khó nó sẽ tăng lên. Đối với cả thử thách của Sơn Tùng, khả năng mà bạn ấy có được cái năng lực trí nhớ ngắn hạn rất là khó. Bạn phải nhớ lại được không chỉ là không gian ở trong cái bức tranh đấy để xác định mảnh ghép, mà còn phải nhớ với cả cái số thứ tự nữa. Cái điều này làm cho cái tính phức tạp của cái nhiệm vụ đấy được tăng lên rất nhiều. Vẫn còn một vị giám khảo đang chờ đợi kết quả của bạn, đó là anh Thành Nam, giám khảo khoa học của chương trình. Chúng ta sẽ tạm thời chấp nhận cái điều này, và quan trọng hơn hết là điều bạn phải chứng minh cho giám khảo thấy rằng là họ nên đưa điểm cao hơn. Tôi hy vọng bạn sẽ chiến thắng trong cái thử thách này. Chúc bạn thành công. Nếu mà bạn ấy xác định được tuyệt đối đúng và không mắc sai lầm ở trong cái thử thách này thì điểm tuyệt đối cũng xứng đáng với Sơn Tùng. Nước ta lực comeback, hương vị cherry mới Luôn bên cạnh thành công của bạn. Chúng ta cần thời gian để bạn nhớ được ngay trong đầu mình số thứ tự của từng bức tranh này.
Khi bắt đầu quan sát thì mình luôn trấn an mình trước là phải luôn bình tĩnh, tận dụng mọi thời gian để mình quan sát thật là kỹ những thứ mà mình cần quan sát. Ngay lập tức là mình đã hệ thống lại những bức tranh mà có cùng chủ đề và mình áp dụng cho những bức phía sau luôn. Mình tiếp tục tưởng tượng những đường nét đó sẽ đi tới đâu. Cái tỷ lệ nó quá là khủng khiếp. Hình 3:4 của mình nó còn lớn hơn cái miếng ghép gấp ra từ một cái khuôn mặt nữa. Thì làm sao mà mình có thể nhớ nổi. Trong một khoảng thời gian như thế để nhớ được hơn 5.000 những cái chi tiết như thế rất là khó. Hơn nữa là bạn còn phải nhớ cái số thứ tự mà ban tổ chức mới tức thì đưa ra. Khó nhớ nhất là những bức tranh về nhân vật nam. Nếu mà có nhiều cơ mặt thì nó sẽ dễ dàng hơn một chút để mình liên tưởng. Bức tranh nữ thì có phần tóc nữa, mà phần tóc thì nó còn rối hơn rất là nhiều so với những bộ phận khác. Dạ xong rồi anh Thành ơi. Quý vị và các bạn thân mến, như vậy là chúng ta đã trải qua 50 phút thời gian dành cho bạn để ghi nhớ lại 80 bức ảnh hoàn toàn mới và những chi tiết mình đã vẽ trên đó. Bây giờ, mời em về ghế khiêu chiến. Mỗi một vị giám khảo lấy cho tôi đúng một cái mảnh ghép nho nhỏ 3-3 đó. Nếu như bạn ráp đúng vào trong cái bức tranh mà phải đúng cái số thứ tự luôn của bức tranh 2/3 thì bạn hoàn thành nhiệm vụ này. Đúng là các giám khảo có làm khó Sơn Tùng một tí xíu. Tiên chọn cái khoảng không có ngay trán, bởi vì cái trán thì đa phần là trắng thôi và nó chỉ có những cái nét không thể nào xác định nó thuộc cái trán của nhân vật nào. Mình rất là kỳ vọng ở cái năng lực của bạn ấy, nhưng mà mình cũng muốn thử thách xem có thực sự là đáng kinh ngạc như là những gì bạn ấy chia sẻ hay không. Tôi chọn phần dưới chỗ này của con chó này, là cái phần đó cái khoảng trống màu trắng nó nhiều lắm. Nó rất là dễ lẫn lộn với lại những cái bức tranh khác. Tôi lựa cái chỗ ích kỷ nhất để tôi thử thách bạn, là tại vì tôi là người cho bạn điểm tối đa. Trong quá trình mà các giám khảo khác đi lựa chọn những bức tranh thì tôi cũng có tư vấn cho các giám khảo khác là nên chọn mảnh ghép mà ở trong những cái vùng trán hoặc là những cái đường viền nơi mà có rất là nhiều nét giống nhau, mặc dầu là độ đậm hoặc là độ nhạt không như ý, nhưng mà ở trong những cái vùng như vậy nó chỉ có một vài nét thôi, cũng rất là khó để phân biệt, để muốn là làm khó xem là Sơn Tùng có thể là chinh phục được hay không. Quý vị và các bạn thân mến, chúng tôi đã chọn ra 3 miếng. Bạn sẽ tìm ra cái mảnh ghép ở cái bức ảnh số mấy. Mời bạn. Mới đầu nhìn thấy những mảnh ghép đó thì mình cảm thấy rất là bối rối, kiểu như có cảm giác chưa nhận diện được nó là bức tranh nào á. Mình quan sát rất là kỹ 3 mảnh ghép đó để mình xác định cái đường nét tiếp theo của những mảnh ghép bị cắt nó sẽ đi như thế nào, rồi mình sẽ hình dung ra nó thuộc thứ tự thứ bao nhiêu, rồi mình mới dám ghi ra đáp án. Sang mảnh ghép thứ hai, mình nhìn một cái là mình bất ngờ, bức tranh này mình đã quan sát rất là kỹ, mình ngay lập tức ghi đáp án luôn và không cần phải suy nghĩ gì hết.
Tôi nghĩ rằng đây là một cái thử thách khó, nhưng mà tôi có một cái cảm giác rằng là Sơn Tùng có thể chinh phục được cái thử thách này. Mình nhìn mình không biết được là ô số 3 là thuộc bức tranh nào. Cảm giác run và hồi hộp của mình lại tăng lên rất là nhiều, mất rất là nhiều thời gian để nhận biết được nó thuộc bức tranh nào. Để nhớ được những nét rối này hoàn toàn không phải là điều đơn giản. Liệu rằng Sơn Tùng có dễ dàng vượt qua? Dạ rồi, em xong rồi. Vâng, bạn đã có kết quả thưa quý vị. Xin mời các cô trợ lý khoa học giúp chúng tôi đối chiếu kết quả. Thưa quý vị, với cái mẫu đầu tiên nó là như thế này. Tôi nói thật, tôi không hiểu là nó nằm ở cái khu vực nào trên cái lãnh địa tranh ảnh này. Và đáp án đầu tiên bạn dành cho cái mảnh ghép này là nằm ở cái ô tranh số $45. Chính xác. Phi thường thưa quý vị. Ban đầu thì mình bị nhầm lẫn bởi số 44, mà lúc mình nhớ lại thì 44 đâu phải là bức tranh của ông đấy đâu, nên mình đã thay đổi lại là 45. Oh my god. Trời ơi trời, cái gì vừa xảy ra trước mắt tôi vậy trời. Đây là mảnh ghép thứ hai. Quý vị có nhớ là tranh số mấy không? Chị Vân chỉ được cái chị thương bạn lắm, chị tốt tánh lắm, chị lấy ngay cái miếng mà nó không liên quan. Ơi, Dạ chị đây. ơi. Thưa quý vị, hồi tôi nói thiệt cái này mà mình có đảo một người ta nhìn cũng không ra nữa, thì cái nó rối như tơ vò. Và đáp án của bạn chọn là Thực sự á, khi mà tôi chờ đợi cái thời gian để mà bạn có thể giải những cái đáp án mà chương trình đưa ra, nó hồi hộp còn hơn là coi đá banh nữa. có một số 3. Ba mấy? Rồi bấm ba. Bạn ghi đó là chữ chó rồi đó, nhưng mà tới chừng bạn đọc số thứ tự thì đọc sai, tiếc, dễ sợ tiếc luôn. Em trai ơi, em có biết cái này là bức ảnh của con chó không? Hay là em không biết mà em nghĩ nó là của Einstein? Nó phần phía dưới của con chó. Em nhớ lộn số thứ tự á. Mình đã khá là tự chủ vì chắc chắn là đúng, không có kiểm tra lại kỹ. Thực ra cái miếng này á, nó không có liên quan gì tới cái miếng bamba này hết. Dạ, Tìm đúng không rồi. có, thành ra là chắc chắn là nhớ lộn số thứ tự. Đúng rồi. Tại vì cái này là bạn mới vừa học ở đây. Như vậy là 1 đúng 1 sai. Chúng ta sẽ đến với mảnh ghép cuối cùng quyết định sự thắng thua trong cái phần thi này. Tôi cảm thấy rất là căng thẳng khi mà bạn ý lựa chọn mà chưa đúng ở cái phương án thứ hai. Yên tâm đi Sơn Tùng, chú là người hiền chứ bao giờ cũng gặp lành. Phải nêu đúng vị trí 2 trên 3 bức tranh mới vượt qua thử thách. Liệu lần thất bại này có quyết định được kết quả cuối cùng của Sơn Tùng? Chúng ta hãy cùng chờ xem. Nhà báo Lại Văn Sâm nên là lấy một cái nó rối không còn chỗ nào để rối hơn. Và đáp án của bạn là chính xác. Tôi đã nói rồi. Rồi. Chúc mừng em thưa quý vị. Và đó là Sơn Tùng. Yeah. Khủng khiếp. Trời ơi trời, tôi không tưởng tượng được cái chuyện này. Tôi nói thiệt, nó quá sức tưởng tượng của tôi. Khủng khiếp thật. Tôi muốn một tí cảm xúc của những vị giám khảo nơi đã cho 4 điểm. Em
An với anh Sâm cho 4 điểm nhưng lại là hai cái sự lựa chọn mà bạn ấy đoán đúng. Đúng chưa? Sao tự nhiên bán Cái cái gì quá. nó cũng Như vậy có nghĩa là dạ Bán vâng Thúy cái Thùy mà có tôi những là chuyện sao? mình thấy vậy mà không phải vậy. Dạ. mình là động lực đúng không anh Sâm? Đúng rồi. Mình là động lực để bạn làm đúng. Bản thân tôi á hồi đó dạy con mà chơi cái trò ghép tranh mà không bao giờ ghép được một cái tranh nào, khổ vậy đó. Thực ra thì tất cả những cái gì mà Hồng Vân nói thì chúng tôi cũng thế thôi. Trí tuệ nó hạn hẹp lắm. Thì so với các bạn có mặt ở trong chương trình Siêu Trí Tuệ Việt Nam này, chúng tôi quá nhỏ bé. Nếu mà giỏi lắm là mình như kiểu phê bình văn học ấy, đúng không? Dạ, đúng rồi. Mình không viết được tác phẩm nào nhưng mà mình Nhận xét. đọc tác phẩm và mình có cái ý kiến của mình. Thì nó có quá nhiều tác phẩm xuất sắc, cho nên là chúng tôi cho cái thang điểm này là dựa trên những gì mà chúng tôi chứng kiến. Nhưng mà trước khi cho điểm thì mình chưa thấy nó ngợp, nhưng sau khi thi xong anh thấy ngợp chưa anh? Quá choáng Chắc ngợp. chắn là siêu phàm, bởi vì nếu bạn ấy không có một cái trí nhớ tuyệt vời, một cái trí nhớ siêu phàm, bạn không thể nào bạn làm được Dạ. công việc vừa rồi, kể cả đấy là đứa con tinh thần của bạn. Anh Nam, anh nghĩ thế nào về tiết mục vừa rồi? Tôi cũng chia sẻ quan điểm của tôi là cái góc nhìn về cái độ khó của cái tiết mục này. Vì là cái nét đánh dối là nó theo cảm xúc, cho nên nó sẽ không có cái bức tranh nào có những cái nét mà tương ứng với cả cái bức tranh nào cả. Nhưng mà tôi cũng nghĩ rằng là dù là một cái tác phẩm của mình đi chăng nữa thì cũng không thể nào mà chúng ta nhớ hết toàn bộ những cái gì mà mình đã viết ra. Hơn nữa thì tôi có quan sát rằng là 3 giám khảo của chúng ta cũng muốn là thách thức bạn ấy. Chúng ta chọn những cái bức tranh nó không có nhiều cái cơ sở dữ liệu để phân chia về độ đậm nhạt. Mọi người hãy nhìn nhận rằng tiết mục này ở trong cái khoảng thời gian chương trình đưa ra thử thách thì cực kỳ khó. Em có cái gì muốn nói giám khảo không? Để cho người ta cảm thấy rằng là mình có một cái gì đó đáng để người ta lưu luyến mình. Dạ là em có vẽ một vài bức tranh á để tặng cho các vị giám khảo á. Đó, các thí sinh đến với chương trình nên học cái cách cư xử của bạn này. Nhưng cho điểm lỡ cho điểm rồi. Đúng rồi, em phải đưa ngay từ đầu là phải cái điểm em nó cao rồi. Tôi chưa cho điểm ấy. Đó, anh Nam chưa cho điểm, em làm sao thì làm, tôi nói cho em nghe. Nhưng mà hình anh Nam thì em chưa có kiếm được, em chưa có vẽ. Trời Thế là ơi, xong chết rồi, em Chết rồi. rồi. Toi rồi. Bây giờ nếu như anh Nam cho điểm thấp chứng tỏ ông này thù vặt. Bây giờ nếu mà điểm cao chân dung, điểm thấp ra biếm họa. Xin bạn hỗ trợ cho coi thành phẩm đi ạ. Trời ơi, Anh giúp em. sao tóc tiên đẹp lộng lẫy vậy trời. Bản chất nó sao nó vậy thôi anh thôi. Wow. Bạn ấy đã chọn một trong những bức hình mà Tiên thích nhất ở bản thân mình. Và bạn ấy vẽ cẩn thận chi tiết tới mức mà bạn ấy còn vẽ luôn cả 2 cái nốt ruồi trên mắt Tiên nữa. Mà cái điểm này thì nhiều khi không để ý thì sẽ không thể nào vẽ ra được. Trời ơi, sao nó Đẹp vẽ tóc quá. tiên đẹp dữ vậy trời. Đây vẽ anh Sâm. Ui, Sao mặt tôi lắm lông thế này? mặt anh trẻ quá đó. So với đẹp lắm, rất là cảm ơn em. Rồi. Chúc mừng em đã thành công. Vâng, và Cảm vẫn ơn Trần không rất nhiều. có hình của tôi. Và cái người cho em 5 điểm em không vẽ luôn. Vì Hồng Vân ngồi chơi luôn. Đã ngồi chơi bời thôi. Em không có biết khách mời là ai á. Trước khi đến một chương trình, điện cho ban tổ chức, bữa nay ai chấm em vậy? Thật ra thì em cũng có một bức để cho tặng anh Thành luôn. Giờ mới hình em. Cái bộ ảnh này là tôi mới vừa chụp gần đây và tôi chưa có công bố. Wow. Thật sự ra mà nói thì tôi rất là hài lòng. Ít ra nó phải vậy chứ em ạ. Anh thấy em chính ra là người tử tế và tốt tánh đấy chứ. Thật ra là Để nhìn cho anh từ Nam xa cho điểm là đi mình- kìa. đâu phải ai cũng được vẽ. Em hy vọng rằng là anh cũng vì thằng bé nó còn trẻ thế anh. Dạ. Không có chuyện đấy đâu. Mặc dầu là anh Sâm cũng gây áp lực cho tôi rất nhiều, với cả anh Thành cũng gây áp lực cho tôi rất nhiều ấy, nhưng mà điểm số này là điểm số dựa trên các cái tiêu chí về khoa học. Không phải là vì tôi được cái bức tranh này mà tôi nói đâu. Anh chấm cho nó tử tế. Mời điểm số đến từ giám khảo khoa học Trần Thành Nam.
Điểm độ khó mà giám khảo khoa học dành cho em là 9 điểm, gần như tuyệt đối. Đây không phải là một tiết mục bình thường như chúng ta nghĩ đâu. Nó cực kỳ khó. Nó lại còn khó hơn nữa khi ở với một cái con người như bạn. Bạn bán một bức tranh đẹp như vậy chỉ với giá 200-300 ngàn. Nó đang chưa được đánh giá đúng với công sức của bạn. Bởi vì bạn là sinh viên mà, bạn còn trẻ. Và tôi tin chắc là sau cái chương trình này người ta sẽ đánh giá cao hơn về tài năng của bạn. Và sẽ có rất nhiều người liên hệ với bạn sau cái chương trình này. Nhưng khi mà tôi cần những cái điều gì đó ý nghĩa cho một cái người thân nào đó của tôi sẽ liên hệ bạn. Tôi nghĩ là không có cái gì ý nghĩa hơn cái điều này. Ở nước ngoài những cái gì mà do con người làm ra, không phải do máy làm ra, nó mắc tiền dễ sợ lắm. Anh gửi tặng cho em, thay vì em bán bức tranh này 200 đúng không? Dạ. Bây giờ bán bao nhiêu? Dạ bây giờ em bán là 230. Cũng ráng lên 30. Cái thằng nói thách dễ sợ, mới thấy khách thích cái mày lên mày tăng giá. Anh Thành sẽ mua bức tranh này của em với giá 2,3 triệu, 10 lần giá trị bức tranh của em. Và anh hy vọng rằng 2,3 triệu này là cái giá sàn của anh Thành, để những năm sau khi anh gặp lại em trên đường đời, cái bức tranh của em sẽ được người ta đánh giá gấp 10, thậm chí gấp 100 lần từ con số 2,3 triệu của anh. Em sẽ bán được những bức tranh 230 triệu, thậm chí là 2,3 tỷ. Chúc em thành công. Còn bây giờ cái người duy nhất tặng bạn điểm 5 là chị Hồng Vân. Mời chị lên sân khấu trao tặng bạn huy chương danh dự, vinh danh bạn đã có mặt trong chương trình ngày hôm nay và ghi tên mình vào trong biệt đội siêu trí tuệ Việt Nam. Lời con tim tôi muốn sẽ chứng minh thay bằng điều kỳ diệu trong tôi. Mời em. Tôi bây giờ đây kiên cường khi tôi là chính mình, người sẽ ngước nhìn. Tôi đây thật phi thường, tôi như một đóa lương dương khi ánh sáng chiếu vào. Thưa quý vị, Sơn Tùng, thành viên mới của Đại gia đình siêu trí tuệ Việt Nam.